Morning, everyone. Chào quý vị. Welcome back. We've been away for quite a while. Chúng ta đã bắt đầu nói pháp lại, đã nghỉ hơn 2 tháng. We took over like 2.5 months break, nghỉ 2 tháng rưỡi. And now we're back again. Bây giờ bắt đầu hoạt động lại. Has been very busy 2.5 months, 2 tháng vừa rồi rất là bận rộn. And today we also have some people coming over, a bus coming over to look to bow to the church. Ngày hôm nay có một cái phái đoàn tới, xe bus tới để mà chiêm bái xá lợi. The Vietnamese do that. This is a Vietnamese tradition. They the beginning of the Lunar New Year, they go and visit 10 temples. Truyền thống ở Việt Nam, người ta truyền thống rất là hay. Đầu năm đi viếng 10 cái chùa. I think Yun is on a tour like that. Như cô Quảng Ngân đi như vậy phải không? Okay. Do Chinese people have that? Người Hoa có không? Anyone knows? Người Hoa có làm chuyện này không? I know Americans don't have that. Tôi biết người Trắng không có đâu. So the tradition to do that. So there's another bus coming this evening at 7 p.m. as well. Tối nay 7 giờ tối có một cái xe phái đoàn khác tới nữa. Three buses actually coming. They're apparently from the temples close by. Mấy cái chùa này họ tới mấy cái chùa gần đây, and they've been listening and watching us on TV, on the TV Vietnamese Dharma TV program. Họ quay cái chương trình chánh pháp Như Lai của chùa, and now this is the first time that they have a chance to come to the temple. Bây giờ cứ duyên mấy chín mới tới được chùa. Again, we'd like to apologize for the tardiness. Một lần nữa, thầy xin lỗi quý vị đã sáng nay làm lễ hơi trễ. We started around 8:30 instead of 8 o'clock. Half an hour late. Nên trễ nửa tiếng đồng hồ. Okay, so we have to speak very short. Mình nói vắn tắt đầu năm thôi. Alright. This year will be another year another year. This is like maybe the 10th year now. Đây là năm thứ 10 mà thầy bắt đầu hoạt động. That I've been preaching a Dharma. Thầy đã hoằng pháp đã 10 năm rồi. The first year was like in a small living room. Lần đầu tiên hết hoằng pháp là dạy thiền. I taught Chan in a small living room, dạy ở trong phòng khách. And my first session one person, my neighbor came. Bữa dạy đầu tiên hết là cái ông láng giềng ông qua. Okay, 74 years old, 74 tuổi. And he came because he wanted to learn Chan, qua để mà muốn học thiền. And I spoke to him for 2 hours. Nói dạy thiền ông 2 tiếng đồng hồ. And he stood up and he left. Và đứng dậy ông bỏ đi. And very generous man. He pulled out $10 bill. Ông rất là rộng rãi. Ông rút ra cái tờ 10 đồng. He says, I don't know what to do with this money, but can I pay you? Nói là tôi không biết là cái trường hợp cái gì ra sao, nhưng đều tôi có thể trả tiền này được không? I said, wow, so nice, my first $10 I earned in my professional career. Đó là lần đầu tiên trong cuộc đời hành nghề này mà làm được 10 đồng nữa ra. That's something I really earned. Là mình làm việc được 10 đồng luôn. I was so happy, mừng dễ sợ luôn. It's a graduation party for more or less, cái đó như là được ra nghề, and so $5 per hour, 5 đồng một giờ.
back then, I don't know, like 10 years ago, the minimum wage is like 4.5. Như 10 năm trước là cái minimum wage là 4,5 đồng. So I was a little bit doing quite well. And the following week he came back. Tuần sau ông trở lại. And he knew better. He gave me nothing. Tuần sau ông biết rồi, ông không cho tiền nữa. And that's the beginning of our tradition. Đó là lần đầu tiên bắt đầu của cái truyền thống của chúng ta. We don't charge money for speaking Dharma. Mình không có thành quyết định. Instead of asking for money the second time, I decided I'm going to be noble about it and start speaking Dharma for free. Thầy thay vì đòi tiền lần thứ gì đó, thì thầy nói thôi, người ta không đưa tiền thôi, bây giờ mình làm sao mình sẽ không bao giờ sạc tiền người ta hết khi mình nói pháp. Okay. So I'm very glad to tell you that 10 years later, I've been doing the same thing every single weekend. Thì nói quý vị biết, cuối tuần là 10 năm rồi, cuối tuần nào cũng nói pháp hết. And now there are a lot more people coming. Bây giờ có nhiều người tới hơn. Some people even decided to leave the home life. Có một số người quyết định xuất gia. And we getting more and more people to believe in the Dharma, the Mahayana. We continue the propagation since Master Shewa left. Và chúng tôi để ý rằng có những người cũng đầu tin hơn về cái pháp mà chúng tôi đã tiếp tục nói sau khi Ngài Tiến Hóa đã nhập diệt. My late teacher, Venerable Shen Hoa, Ngài Tiến Hóa Ngài nhập diệt 10 năm trước. He entered stillness 10 years ago. Ngài đã nhập diệt 10 năm rồi. No, actually he entered Nirvana about 20 years ago. Thực ra xin lỗi, Ngài nhập diệt hình như là 1995, 1995. He died. Ngài chết năm 1995. So about 11 years ago he passed away. Qua đã gần 11 năm rồi. And it was a struggle for me. Lúc mà qua đời như vậy, Ngài qua đời như vậy thì rất là khủng hoảng. I was distressed, rất là khủng hoảng tinh thần. Tại sao như vậy? Because he left 25 years earlier than he said he would. Tại vì Ngài nhập diệt 25 năm trước khi mà Ngài nói là Ngài sẽ tính nhập diệt. I left the home life. Thầy xuất gia là I left the home life about 20 years ago, 21 years ago. Ngày thầy xuất gia 20 năm trước. Because I figured that I would want to learn from him for the next 25 years. Thầy dự tính là tôi học với Ngài Tiến Hóa 25 năm rồi. He was 73 years old, and he said, I plan to be here until I'm 100 years old. Ngài nói là hồi đó Ngài 70 mấy tuổi, 73 tuổi. Ngài nói tôi tính là 100 tuổi tôi mới chết. Sống tròn 100 tuổi. Lo and behold, after 4 months after I left the home life, he died. Và sau khi 4 tháng sau khi mà thầy xuất gia với Ngài thì Ngài chết quách. And I was very, very distressed. Hồi đó khủng hoảng tinh thần dễ sợ. Didn't know what to do. Không biết làm cái gì hết. Because in our tradition, tại vì theo thầy hiểu của Pháp Ngài, I only wanted to learn chant from him. Thầy chỉ muốn đi học thiền Ngài thôi. And the Chinese chant tradition, cái truyền thống thiền tông người Trung Hoa đó, is you learn chant by following and with no advisor. Thiền tông đó, người Trung Hoa là cái gì theo thiền tri thức mà học thôi. So with no advisor, you're in big trouble. Nếu không có thiền tri thức là cái gì kẹt dễ sợ. So I began 10 years worth of looking for good no advisor. Thì bởi vậy thầy mới nói không có bỏ cuộc, mình bỏ 10 năm theo, 10 năm tiếp theo để mà tìm cái vị thầy. So I put my hands out and gửi tay xin. I said I met
I went to the monks, disciples from his disciples, thì tới tất cả những vị tăng mà đệ tử Ngài Tiến Hóa ngửa tay ra xin pháp. I said, please teach me. And because that's what I was taught. Cái đó là thầy biết cái chừng đó thôi. All I knew is that I had to beg for someone to teach me. Thầy biết mình phải cần xin một người nào đó dạy cho mình. And for some reason, none of them liked me, and they none of them bothered teaching me at all. Hồi đó thầy hơi ngạo mạn, thành ra không ai cũng ghét lắm, không ai chịu dạy hết. I beg, trust me. I went to Berkeley, I talked to the Three Steps One Bow monk. Thầy lò mò tới chùa Berkeley, thầy thành thật, Tam Bồ Nhất Bái đó, and I begged him to teach me. Năng lý mà dạy. He said, well, yeah, I would teach you, but come and work for me first. Thầy nói, ta dạy nhưng mày được tới làm việc đi. So I came every weekend. I drove my late father to go there and work. And for months, he didn't teach me at all. Thầy hồi đó chở ông Thân đó, hồi đó thầy Hằng Hiển còn sống, chở tới cuối tuần, chở tới từ Vạn Thạch, chở tới Berkeley làm việc, mà không được dạy. All he did is yell at me, mắng hoài. I didn't realize I was teaching me. Thầy nghĩ đó là ông đang dạy đó. This is a way dạng lineage, cái dòng quy ngưỡng nó lạ lắm. Yelling at you is like teaching you. Mắng hoài à. Okay, and I disagree with him. Mà thầy không đồng ý. And guess what? I'm doing that now to my disciples. The same thing's happening. I yell at my disciples. They disagree with me. Mà bây giờ thầy mắng học trò thì học trò thầy cũng cãi lộn thầy luôn, cũng không đồng ý với thầy. And I was disappointed because I wanted to learn chant. Hồi đó thầy chỉ muốn được dạy thiền thôi. I want to learn how to practice meditation. Không biết làm cách nào để mà thiền. No one taught me. Không ai dạy. I was prepared to do anything just to be taught. Chùa Cầu Tiêu, every weekend I clean the bathroom so that we prepare for people to come. Cuối tuần thì chùa không tắm, and run errands for him, lo làm việc. And but all I wanted, could you teach me meditation? Hỏi thầy dạy cho con thiền. Nope, không có dạy. Thầy dạy con thu nhạn. Will you teach me the hands and eyes? Không biết là cái dòng của quy ngưỡng là cái ngày tiến hóa là có sự thu nhạn. I knew that the lineage of Master Shen Hoa is tantra, the tantric. Cái dòng ngài tiến hóa là đắc giác ngộ vì tu chú đại bi, and therefore his hands and eyes is incredible. Thành cái thủ nhãn của ngài là không thể tưởng tượng được. His lineage, the main dharma he has is the hands and eyes. Okay, thủ nhãn, cái pháp chính của dòng của ngài. So I asked Hận Sure to teach me the hands and eyes, and thầy xin ngài thành thật truyền thủ nhãn. Say no. Okay. And then I met the second patriarch, gặp ngài Nhị Tổ. And put my hands out and say, please teach me. Ngửa tay ra xin. Không vậy. So conditions came, so I left. Cái duyên hết rồi, thầy bỏ tay đi. And now 10 years later, and then 10 years later, and 10 năm sau, I was told by my late teacher to start teaching. 10 năm sau đi kiếm thầy, kiếm là I couldn't find any teacher, so I had to meditate by myself. Thì không tìm ra được thầy, phải tự học, tự nghiên cứu cái thiền bằng cách là đọc sách ngài tiến hóa. I had to research his teachings, his English translation teachings, nghiên cứu những sách tiếng Anh của ngài tiến hóa về cái pháp thiền.
about his chant technique, sát thiền, and I understood the chant. Sau 10 năm tu bỗng nhiên thầy hiểu được cái pháp thiền, and I said, what I'm going to do? Làm gì bây giờ? This chant Dharma is too difficult for most people. Thầy biết pháp thiền là không ai theo nổi. Okay. For example, ví dụ, none of his disciples taught people how to sit in full lotus. Không có ai đệ tử Ngài Tiến Hóa mà dạy ngồi kiết già. No. And I knew that in order to practice chant, you have to sit in full lotus. Thầy biết rằng là muốn thiền á, thì phải ngồi kiết già. This is chant secret. Đấy là cái bí mật của cái thiền tông người Hoa. So I said, most people cannot meditate. Không có nhiều người thiền nổi. So I started to learn to practice reciting Buddha's name. Thế nên mới nghiên cứu pháp môn tịnh độ của Ngài Tiến Hóa. I had to research his Pure Land Dharma. Okay, phải nghiên cứu cái pháp môn tịnh độ. And they're not much in terms of translation. Nó ít giải về pháp tịnh độ nữa. Very little translation, ít dịch ra. And yet his Pure Land Dharma is just as advanced as a chant. Mà quý vị biết không, cái tịnh độ Ngài Tiến Hóa nó rất là cao minh, như là cái thiền tông của Ngài Tiến Hóa, như tịnh độ Ngài Tiến Hóa, just like his tantric Dharma. So I researched it, practiced it, thành nghiên cứu đó, xong thì tu cái pháp môn tịnh độ. And I decided, yes, this is a Dharma that must be taught to the next, the third generation. Thầy mới quyết định là dạy cái pháp môn tịnh độ cho cái đời thứ ba. I'm the second generation. Thầy từ đời thứ nhì. Okay, so 10 years later, so after I understood the Pure Land Dharma, sau khi thầy hiểu cái pháp môn tịnh độ rồi, then he told me to start teaching. Thì thầy Ngài Tiến Hóa mới bắt thầy sai thầy đi dạy. That's when I said, in order for me to teach Pure Land, I need a temple. Hồi đó muốn dạy tịnh độ phải cần cái chùa. And I had no place as far, no temple, so I had to start teaching chant. Thầy không có chỗ, không có chùa, anh đã phải bắt đầu dạy thiền. That's how I started. So I taught chant and I started added Pure Land to the 10 and a dozen of people who came regularly. Ở đó dạy thiền khoảng chừng 12, 14 người tới, tuần nào cũng tới, cuối tuần đều tới. Có một người đó thầy bắt đầu dạy tịnh độ, and then I started branching into Pure Land, bắt đầu dạy tịnh độ luôn. That's how I started. Bắt đầu như vậy. Sau này I went and then I was invited to this temple to teach. Sau thì được sư cô mời tới chùa này để mà hoạt động. And that's how we started. Như vậy nó bắt đầu như vậy đó. So this year we have more people coming. Năm nay có vẻ nhiều người tới học thiền. Lots of Westerners come to learn chant. Rất nhiều người Tây phương tới học thiền. Okay, and so we're gaining traction with the Westerners, the non-Asians. Có nhiều người Tây phương, người không phải Á Châu tới học, and they seem to get a lot out of it. Có những người ta học và thiền mà tiến bộ lẹ, thành họ thích như vậy. But and then the Vietnamese program is helping us establish our chant Dharma as well. Rồi cái chương trình Việt Nam Chánh pháp Như Lai đó, nó giúp mà người Việt Nam hiểu được cái thiền của Đại thừa. It's I feel humbly speaking, I feel that this is the first time that the Mahayana chant Dharma door is being transmitted to the Vietnamese. Thành thật mà nói, cái vị theo thầy hiểu đó, theo thầy thấy, đây là lần đầu tiên mà thiền tông Đại thừa nó được truyền về Việt Nam. The Vietnamese have Hinayana meditation. They really don't have Mahayana meditation. Người Việt Nam đó,
theo thầy thấy không hiểu cái pháp môn thiền tông đại thừa mà hiểu cái pháp môn thiền của tiểu thừa thì họ hiểu, nhưng nữa đại thừa họ không hiểu. Okay, and so that therefore the I'm very grateful for all the help from my followers. Thầy muốn tỏ lòng biết ơn về những cái người tin tưởng với thầy, những người đệ tử của thầy, học trò của thầy. Both there are a lot of them who believe me enough to even leave the home life. Có một số người tin tưởng thầy đủ để mà dám xuất gia với thầy. And lay people also have been very loyal, very supportive of me throughout the years. Nhất là mấy người tại gia cũng rất là ủng hộ, rất là trung thành với thầy trong nhiều năm vừa qua. Nhất là qua những thời cái biến cố rất là lớn lao. Especially when we had a crisis at the temple and they stuck around. Có cái biến cố rất là nặng nề nó xảy ra mà họ vẫn ở lại như thế. And then I thought that disaster happened. I figured it would take me 10 years to recover. Thực ra cái biến cố nó xảy ra như vậy đó, mấy cái sư cô làm phản đó, làm loạn đó, thì thầy nghĩ tốn khoảng như 10 năm. I thought it would take me 10 years to recover from this disaster, this revolution. Tưởng tốn 10 năm mới gỡ nổi. Amazingly, the third year of it happened, after the event happened, the disaster happened, the cheers came. Ngờ là 3 năm, cái năm thứ ba, từ 2 năm sau khi mà biến cố nó xảy ra thì sa lời Phật nó tới. The Buddha cheers came to our temple. Started with 10,000, bắt đầu khoảng như 1,000 tới, and then very quickly a million came. Khoảng chừng nổi trong vài tháng sau như 1 triệu cái sa lợi nó tới cái chùa. And that helped our believers really believe that there's something special about this temple, about our Dharma. Thành khiến người ta tin, học trò đệ tử ở chùa họ mới tin rằng là cái chùa nó đặc biệt. The Buddha shares do not come to toilets and improper places. Sao lời Phật không tới mấy cái chỗ mà không thanh. So anyway, this year I'm putting my foot down. Năm nay thầy bắt đầu phất cờ. Unfurling the Dharma banner, bắt đầu phất cái cờ của chánh pháp. Dharma banner of the proper Dharma. And I started training my left home people, disciples last year. Năm ngoái thầy bắt đầu dạy học trò người xuất gia. And we very fortunate to have very competent and very loyal, although very troublesome disciples. Then năm ngoái nó có nhiều đệ tử rất là trung thành, rất là giỏi, cũng là rất là có nhiều cái vấn đề lắm. And như là thầy quyết định là huấn luyện cho họ. Started to train them, and they are doing well. Học trò học khá, lots of headaches and nhiều nhức đầu nữa. But for example, today, 3 of our trainees went outside to help others. Như ngày hôm nay, thầy gửi 3 người đi ra Hoàng Pháp. Okay. And so they're learning and progressing very fast. Họ tiến bộ rất là lẹ. I'm very pleased about it. Thầy rất là sung sướng với các chuyện như vậy. Is one of the things I try to do is train the next generation from my late teacher. Một cái việc thầy làm đó là huấn luyện cho cái đời sau, cái đời thứ ba. I need to help him train the third generation. Muốn giúp ông huấn luyện cái đời thứ ba này. Because the way Yang lineage, we have a very special way of training, a very special training methodology, which is so way Yang. Cái dòng quy ngưỡng chúng ta đó, nó có cái phương pháp huấn luyện nhân tài, đào tạo nhân tài rất là đặc biệt. Okay. Maybe that's why he allows me now to transmit the hands and eyes. Bởi vì có lẽ vì vậy, Ngài Tiến Hóa, Ngài cho phép thầy dạy truyền thủ dạy cho cái đời sau. Okay.
Because that's the main Dharma of our lineage. Cái dòng chúng ta như vậy. Cái thu nhãn là chính. One of the major tools we have is the hands and eyes. And chant is the primary way of helping you to train the next generation. Cái rường cột của cái dòng quy ngưỡng là cái thiền tông. And so you have in the Wei-yang lineage, the training methodology is chant based. Dòng quy ngưỡng, cái cách huấn luyện đào tạo nhân tài là dựa trên cái thiền tông là chính. And then we have Pure Land, okay. And then we have, quý vị thấy cái giống như cái chĩa ba cái chân này. We have the tripod, okay. You have the chant is at the center, cái rường cột là thiền tông. And then you have Pure Land and the Tantra Dharma. Rồi nó có thiền, có tịnh độ và mật tông. That's our lineage, cái dòng chúng ta như vậy. Okay. What for? Để làm cái gì? The chant lineage will help you is the quickest way for you to attain liberation. Cái thiền tông là cái phương pháp để quý vị đắc giải thoát lẹ nhất. There's nothing faster than that, nothing more direct. Không có cái phương pháp nào mà nó lẹ hơn cái này. Because this chant dharma enables you to see your nature. Because as chant is all about. Cái thiền tông mục tiêu duy nhất của thiền tông là giúp quý vị kiến tánh. Okay? Help you see your Buddha nature and become enlightened. Quý vị kiến tánh là thành Phật ngay lập tức. You become a Buddha by seeing your Buddha nature. So this is the direct route to it. Thành cái thiền tông là cái đi thẳng vào cái đó luôn. Cái đường thẳng nhất. And if you don't make it, mà nếu như quý vị mà không có kiến tánh kịp, you can't make it this lifetime. Then we have to help you get to the Pure Land. Thì chủ trương chúng tôi là giúp quý vị đắc bản sanh Tây Phương Cực Lạc this lifetime. Kiếp này. That's our doctrine. Đây là cái đường lối chúng tôi đi. Okay? And for those of you who are more ambitious, có những người hơn nữa, có những người nào mà có cái tham vọng, có cái lý tưởng, idealistic, okay? Then we have something called the tantric, the hands and eyes. Những người có lý tưởng thì chúng tôi truyền cái vị cái pháp thủ nhãn, to give you the tools, để cho cái vị những cái vũ khí, in order for you to defend yourself, để cái vị có thể tự vệ lấy, bị phòng vệ lấy. The hands and eyes that we practice only for self-defense. Cái vị trình độ cái vị chỉ là phòng vệ thôi. Okay. First use is you defend yourself. That's it. You don't use it for others. Không được dùng cho người khác. Your self-defense first. Okay. And once you understand, then you can graduate and you can use it to help others. So một khi cái vị đã hiểu rồi đó, thì cái vị sẽ được cho phép dùng nó để giúp đỡ, to help others, okay, to help save others. So that's our doctrine. Cái đó là cái gì? Cái đó là cái đường lối chúng ta đi. Okay. So this year I'm formulating. Từ năm nay thầy tuyên bố cho nó rõ ràng như vậy. Okay. And furthermore, một chuyện khác rất là quan trọng, equally very very important, is that I've been doing this for 10 years now. Thầy làm này 10 năm trời rồi. I've been speaking Dharma for 10 years. Thầy đã nói Pháp hơn 10 năm. The Dharma is very important. Cái Pháp này rất là quan trọng. This is a further elaboration of what my teachers, Mahayana, thầy nói Pháp để làm cái gì? Để giảng cho cái đời thứ hai và đời thứ ba. To explain to second generation and third generation my master's Dharma. Giảng cái pháp này tiếng Hóa nghĩa là sao? Okay. For example, ví dụ, when I asked my elder Dharma brothers, khi thầy hỏi mấy cái sư huynh đó, about what my master's Dharma is about, thầy hỏi cái pháp này tiếng Hóa là cái gì? They all said, this is the 6 principles. Thì họ mới nói giảng thầy, cái đó
là lục đại tôn chỉ. Ok, họ các thầy mới dạy đó, các thầy mấy cô mới giảng là cái pháp này tiến hóa và đem xứ này là lục đại tôn chỉ, là the six principles: no fighting, không có tranh, no greed, không có tham, no seeking, không có cầu, ok, không có ích kỷ, not selfish, not seeking benefit, seeking self benefit, không cầu tư lợi, and not lying, và không có nói dối. That's what they said. That's what everyone has been saying for the last 20 years. Họ nói như vậy 20 năm rồi. And I said, no, it's a lot more than that. It's Dharma is not that. Cái pháp này tiến hóa không phải như vậy đâu. Pháp này tiến hóa là, that's why I had to elaborate. I had to explain to my disciples, my level disciples. Tại vì giảng cho người xuất gia, đệ tử thầy biết pháp này tiến hóa không phải như vậy. Nó rộng hơn nhiều, much broader than that. Okay, so that's why I had to elaborate on second generation as well as third generation. Thầy phải cần bỏ thì giờ mà giảng ra cái ý nghĩa của những pháp đó cho đời thứ nhì và đời thứ ba. Okay, because as a teacher, he cannot explain a lot about himself. Một cái người pháp sư ngài tiến hóa, tổ sư ngài tiến hóa, ngài không có thể tự giảng nghĩa được. You have to ask him question, he can answer your questions. Ngài tiến hóa có thể, khi quý vị hỏi ngài có thể giảng cho quý vị nghe, but he cannot explain himself. Ngài không bao giờ tự giảng mình hết. You see that? So he's constrained. Ngài bị kẹt. So now I'm helping elaborate a little bit more about what his Dharma, what he wants to teach. And thầy cũng bỏ thời giờ ra để giảng cho quý vị biết, cho cái đời thứ nhì biết luôn nữa là cái pháp này nó muốn dạy họ là cái gì. Okay? If you do understand that, then they understand that they can reach the same level in Master Shen Hoa. Tại vì nếu mà cái đời thứ nhì mà hiểu được cái pháp này tiến hóa, dùng những pháp này tiến hóa, họ sẽ có thể đạt được cái trình độ này tiến hóa. Understand that each single patriarch purpose is, quý vị biết cái tổ sư đặc biệt chỗ này, this is special about patriarchs. They leave us the Dharma to get the same level as they are. Mỗi tổ sư đó đều truyền lại cái pháp để cho quý vị có thể đạt được cái trình độ của ngài. It's not like the martial artists, không phải như mấy cao thủ võ lâm mà họ phải giấu một cái chiêu cuối cùng để mà phòng đệ tử nó phản. Okay, so like the martial artists, you know that, you know, I know you watch the martial arts movies or read martial arts novels. Không biết cái việc có đọc mấy cái tiểu thuyết võ lâm, tiểu thuyết võ hay không? Có ai không? Anyone? Kung Fu movies? Ai đọc phim Tàu? Yes. You see? How about Kim Jong? What about martial arts novels? No? No? No one? Just me, huh? It is that the martial artists, the great masters, quý vị biết không? Mấy thầy võ, they always teach you everything except the last one. Họ dạy quý vị hết tất cả cái nghề của họ trừ một chiêu cuối cùng thôi, độc chiêu cuối cùng. Đúng không? Is that right? Yes, see, you know what I'm talking about. So this is how it is, because they want to protect themselves against their pupils trying to kill them and become more famous. Tại vì muốn phòng cái tụi học trò đệ tử nó phản mình, đúng không? Nó hại mình, nó sẽ ngồi trên đầu mình đó. But the monks are just exact opposite. Cái người xuất gia hoàn toàn khác. We teach you everything we know. Tất cả cái gì mà các tổ sư biết, họ dạy tất cả cái gì. Họ không giấu nghề đâu. They do not hide anything. And that's what Master Shen Hoa did. Ngài Tiến Hóa cũng như vậy đó. Ngài nói, Ngài dạy hết tất cả những cái tri kiến của Ngài. He taught everything he knew. So he left clues for us on how to get to his level. And Ngài dạy những cái bí quyết, những cái ẩn quyết, những cái bí quyết để có thể tới được trình độ của Ngài. So I make it my job to reveal those things to you. Là thầy sẽ việc có thể làm, thầy tiết lộ những cái bí mật của Ngài Tiến Hóa. Okay? So I'm betraying him, là thầy đang phản Ngài Tiến Hóa.
Okay, because his disciples, his second generation didn't get it. Cái đời thứ nhì nó chưa hiểu, thành ra thầy phải tiết lộ những bí mật đó. They have to reveal those secrets to. And on top of it, hơn nữa, he also told me to go and investigate the other patriarchs as well. Ngài cũng sai thầy đi nghiên cứu những cái tổ sư khác nữa. So my job is to elaborate on his teaching. Thầy tóm lại là thầy phải nói pháp để mà giảng cho cái pháp Ngài tiến hóa cho đời thứ nhì và đời thứ ba. To reveal his teaching to the second generation, third generation. Okay, and then add to it, và tiếp tục thầy phải giảng thêm cho những cái pháp đại thừa mà Ngài tiến hóa chưa có bao giờ giảng, and add more Mahayana teachings that my late master could not find the time to do. Ngài tiến hóa giảng không kịp. He spent 50 years of his life in this country teaching. Ngài bỏ 50 năm cuộc đời của Ngài ở xứ Mỹ này dạy. And yet he couldn't teach a lot of stuff. Có nhiều cái pháp Ngài giảng không kịp. So his Dharma, the way that he explained it, has holes. Thành cái pháp đại thừa Ngài tiến hóa giảng nó có nhiều cái lỗ hổng. Okay? For example, ví dụ, how to get the fourth stage arhatship. Làm sao mà tới tứ quả La Hán? It's not. He doesn't have. He never elaborated on that. Ngài không bao giờ giảng cho trong cái pháp Ngài giảng làm sao mà tới tứ quả La Hán. You know who explained that? Có biết ai giảng pháp đó? Ai biết không? Anyone knows? If you know this, I give you $500. Ai mà biết thầy thưởng $500. Because I know none of you knows. Thầy biết, không ai biết, thầy mới dám nói như vậy. I'm very cheap. Thầy rất là keo kiết. Very hard to get money out of me. Khó mà lấy tiền thầy lắm. You should know that. $500. Think about it. Take a guess. $500. Yes. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Never again! Không bao giờ thầy dám cho thầy vậy. I go broke. Từng này lỗ rồi. Like every weekend I lose money. This is big loss. Nó mình chết rồi. I don't feel good. Never gamble again. No more gambling for me. That's true. Đúng. Ngài Lục Tổ mới dạy Ngài tiếng không? The sixth patriarch taught that, but Master Shen Hoa never taught that. Ngài tiếng không có dạy, mà Ngài Lục Tổ phải dạy. So what happened is that cái chuyện lạ lắm, cái duyên lạ lắm. Rồi I was stuck. I said I didn't know what to do. Thầy lúc thầy kẹt, thầy không biết tu sao. Thầy tới cái trình độ đó, thầy tới bát định. I went to 8th level samadhi, tới bát định rồi. I knew it was 8th level samadhi. And I didn't know what else to do. Thầy không biết làm gì nữa. Because Master Shen Hoa never explained. Pháp Ngài tiến hóa giảng không có gì, tôi không biết từ 8 từ bát định cho tới trên đó Ngài không giảng. He explained to 8th level samadhi, giảng cái bát định. Okay? Qua bát định thầy Ngài biến mất, Ngài không giảng gì hết, Ngài không nói gì hết. So I got the 8th level samadhi and I said, what now? Tới bát định thầy mới nói, ủa, làm sao bây giờ làm gì ha? Giờ không biết làm gì hết đó. And I stumble on a sixth patriarch teaching. Tiếng Tàu, đọc tiếng Tàu, cái lời dạy Ngài Lục Tổ. He explained how to get the fourth stage arhatship. Ngài dạy cái phương pháp mà tới tứ quả là only in Chinese. Có tiếng Tàu mới có thôi. Dễ sợ không? Not in English. Okay. So that's why as soon as I came, I became a left home person. The second thing he taught me is go learn Chinese. Sau khi Ngài xuất gia, cái đề việc thứ nhì, cái bài học thứ nhì mà Ngài chỉ có dạy thầy là mày đi học tiếng Tàu. Dễ sợ. 20 năm trước Ngài nói con đi học tiếng Tàu đi. So he taught me my Dharma door. Ngài truyền cái pháp của thầy.
Xong rồi bà học tiếng gì mà nó con đi học tiếng Tàu. He said the second thing he taught me, go learn Chinese. So I spent 4 years at CTTV learning Chinese. Bỏ 4 năm đại học và mình học tiếng Tàu. Không ai dạy, no one taught. Nên tôi phải bỏ đi, I had to leave. Because it's not a good place to learn Chinese. Cái chùa Tàu mà học tiếng Tàu không được, quý vị tưởng tượng nó là vậy. You know, amazing. I went to a Chinese temple and they would not teach me Chinese. Ở đó một chùa Tàu mà không học được tiếng Tàu, dễ sợ không? I had to go. Phải đi rời chùa Vạn Mường Thành mới học được tiếng Tàu. Phải bỏ Vạn Mường Thành mới học được tiếng Tàu. I had to leave the CTTV in order to learn Chinese. That's one of the main reasons why I left. Một cái lý do chính là bỏ đi là đi học tiếng Tàu. Dễ sợ không? He knew it already. Ông Tư Hoan biết trước luôn nữa. So for the whole duration, I said I want to learn Chinese. 4 năm ở đó thì ở Vạn Mường Thành, tôi nói tôi phải học tiếng Tàu, tôi phải học tiếng Tàu. Kiếm người học dạy tiếng Tàu, không ai dạy được. I was looking for a teacher to teach Chinese. Could not learn Chinese. Dễ sợ. And later on, oh yeah, lunch. And later on, thank you. Susan is reminding me that it's lunch time. Cô Susan nó tới nhắc thầy tới giờ trưa. Yeah, it's all cooked and warm, so we cannot let it get cold. The women get very upset when the food gets cold. Họ nấu ăn ngon lắm, đồ ăn ngon mà đồ nó nguội một cái là có chuyện à. So we will wrap it up right now. We go eat. Thầy nói vắn tắt đi ăn ngay lập tức. We can go and skip the lunch offering. Mình tới mình qua thẳng cái ăn luôn hả? Okay. So and then after that I studied the Pure Land Dharma. Sau nó có những cái pháp tịnh độ nữa, phải qua tiếng Hoa mới có. Later a lot of Pure Land Dharma is only available in Chinese. Okay, to round out the Pure Land Dharma Master Shuang taught. Cái pháp tịnh độ đó, Ngài Tiến Hóa dạy là cái cơ bản nó rất là quan trọng rồi, phải có cái sách tàu mới có được cái phần còn lại của pháp tịnh độ. Isn't that amazing? Okay. Anyway, let's go to lunch. Enough nonsense. Mời quý vị đi dùng trưa.